sẽ hướng dẫn Tùng tô tranh cát máy bay. Hương rừng thơm đôi vắng, nước suối trong thầm thì cỏ xòe ô che nắng, dâm mát đường em đi. Hôm qua em tới trường, mẹ dắt tay từng bước ngó. Hôm nay mẹ lên nương, một mình em tới lớp, chim đua reo trong lá, ca dưới cây thì thào. Hương rừng chen hương cốm, em tới trường nương theo. Trường của em bé bé nằm gọn giữa rừng cây. Cô giáo em trẻ trẻ dạy em hát rất hay. Hương rừng thơm đôi vắng, nước suối trong thầm thì cỏ xòe ô che nắng, dâm mát đường em đi. Thôi. Tiếp. Nào, chị lấy cái tông. Hương thơm đôi vắng, nước suối trong thầm thì cỏ xòe ô che nắng, dâm mát đường em đi. Hôm qua em tới trường, làm gì đây? mẹ dắt tay từng bước. Chú ý vào, chú ý vào. Hôm nay mẹ Cái lên đấy. nương, một mình em tới lớp, chim đua reo trong lá, ca dưới khe thì thào. Hương rừng chen hương cốm, em tới trường hương theo. Trường của em bé bé nằm gọn giữa rừng cây. Cô giáo em Được rồi. trẻ dạy em hát rất hay. Hương rừng thơm đôi vắng, nước suối trong Tiếp thầm là tô cái này, che nắng, cái cửa kính này. mát đường em đi. Cỏ xòe ô che nắng, dâm mát đường em đi.
rồi, đưa balloon hết đây. Đúng rồi. Nhìn ở đây cười tươi đấy. Wow, ha ha ha. Ngồi hơi trùng. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành bức tranh máy bay bay trên bầu trời với rất nhiều màu sắc vẻ đẹp. Bây giờ chúng ta đã hoàn thành được tất cả là 6 tác phẩm. Chúc các bé thành công. Tạm biệt các bé.